mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với channel của mình. Và mình là Tuyến đây. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn mọi người cách làm jelly slime nha. Thì ở đây mình có một cái em slime dạng là nó rất là bở và lỏng nữa, nó không có được dai cho lắm. Thì đây là em slime cũ của mình nè, mình thấy không? Thì nếu các bạn không có bông lau bảng thì các bạn có thể lấy cái miếng này nè các bạn ạ. Miếng này hôm trước mình mua hàng nó có, nhưng mà mình sẽ tách ra một lớp, tại vì lớp này nó quá là dày mà slime của mình thì rất là bé, cho nên là mình dùng một lớp mỏng như vậy thôi nha. Mình sẽ cắt ra để cho vào slime. Rồi bây giờ mình sẽ cho vào slime nha. Đây thì nó để thành những cái miếng jelly rồi nè. Bây giờ thì nó đã thành những cái slime jelly rồi nè mọi người ạ. Mọi người lấy mousse lau bảng cũng được, nhưng mà mình nghĩ cái này cho sẽ vui hơn. Tại vì em slime của mình nó quá là bé, cho nên mình không thể nào chơi mà kiểu dạng là chơi nó thoải mái được. Mình chỉ chơi được như vậy thôi. Thì lần sau mình sẽ làm em slime lớn hơn để cho cái những cái hạt jelly, những cái cục jelly này vào nha. Đây là nó hơi bị rớt ra, tại vì là slime của mình bây giờ thì nó rất là cứng, cho nên là nó không có dính lại được nữa. Còn cái slime mình khi làm thì mình hơi dính này, chắc là nó sẽ dính được. Và thì đây chính là em slime jelly của mình. Thì chơi nó không có được thích lắm, tại vì nó hơi nhỏ. Thì lần sau mình sẽ làm cục slime to hơn để chơi cho nó thích hơn cho mọi người xem nha. Này chơi rất là thích, nhưng mà mình bóp nó hơi bé một tí. Đây rất là nhiều jelly này mọi người. Đó, mọi người thấy chưa? Rồi ok, video của mình đến đây cũng đã kết thúc rồi. Nếu các bạn thích thì nhớ like, share và subscribe cho channel của mình nha. Và ok, tạm biệt tất cả các bạn. Bye bye.